Xin chào tất cả các bác đã quay trở lại với Văn Học Cooking Show. Và trong video hôm nay thì mình sẽ làm một cái món ăn mà rất là phù hợp để ăn vặt, và đặc biệt là trong những ngày tháng Covid như này, ngồi nhà buồn không có gì ăn. Đó chính là món khô gà cay. Và chúng ta cùng thử làm món khô gà cay xem như thế nào nhé. Rồi, nguyên liệu để làm khô gà cay thì mình có đây, tất cả đống này để làm khô gà cay. Đầu tiên thì để làm khô gà cay chúng ta sẽ chuẩn bị cái phần thịt gà. Cái phần thịt gà để làm khô gà cay này thì anh em có thể là chỉ có thể chọn là cái phần thịt nạc nhất của con gà thôi. Mình có thể lấy ở cái phần ức gà, cái phần lườn gà ấy. Cái này thì ở các siêu thị họ có bán sẵn những cái phần lườn gà, ức gà này khá là rẻ. Ví dụ như ở đây mình mua cái phần lườn gà này, nó còn gọi là filet gà này, với giá là khoảng 64.000 một cân đấy anh em. 64.000 này. Nó là filet gà khoảng 64.000 một cân. Ngoài ra thì nó cũng có nhiều cái phần khác mình có thể làm, như phần đùi gà thì cũng làm được ấy, nhưng mà thường người ta thấy hay làm bằng cái phần cái lườn gà này, tại vì thịt nó mềm và có thể dễ làm nhất. Và ngoài ra thì để làm ngon thì anh em có thể sử dụng cái phần filet gà của những con gà già ấy. Tại vì cái khô gà ăn thì nó càng già thì thịt nó càng dai, ăn nó càng sướng răng. Còn nếu mà ăn nó mềm quá thì ăn nó sẽ rất là chán. Tất nhiên là trong quá trình chế biến thì mình có thể sấy khiến cho gà nó khô hơn, ăn nó sẽ dai hơn chẳng hạn. Rồi, đầu tiên là sẽ là khô gà này. Phần gia vị. Phần gia vị thì chuẩn bị khá nhiều gia vị đây anh em ạ. Mình sẽ cần có ớt này, bột điều này, ngũ vị hương, muống liu, ớt khô. Cái hạt điều chắc không cần. Đấy. Anh em có thể ướp thêm xá xíu các kiểu cũng được. Hoặc là đây, mình có một cái ít cái nấm đông trùng hạ thảo. Ở đây thì mình có thêm một các cái phụ gia là ớt bột. Ớt bột khác ớt khô nhá. Cái ớt để lên màu thôi. Ớt Hàn Quốc này cũng hay lắm. Mình có mắc khén này, mình có tỏi, có gừng. Rồi, bây giờ chúng ta tiến hành là chế biến. Thứ nhất là mình sẽ dần là rửa sạch cái gà này, bóp muối, bóp gừng. Rồi chúng ta sẽ tiến hành là hấp. Cái gà đầu tiên là mình sẽ sơ chế bằng cách là mình sẽ đây, từ từ mở cho anh em xem cái con gà nó gần 9 lạng, 57.000, cứ gần 1 cân gà nhé. Đây, cái miếng thịt gà đây. Đó. Thịt gà này mình cũng không biết là ăn có ngon hay ra gì không, mà đây có 4 miếng anh em ạ. Rồi, chắc là sẽ rửa sạch, bóp muối, ướp gừng. Đó. Rồi, đây là cái gà. Mình sẽ tiến hành rửa qua nước sạch. Anh em thấy không? Nó ra một cái màu trắng trắng. Cái kiểu xà phòng rồi, khi đã. Rồi, mình sẽ đến đây bóp với muối nha anh em. Mặc dù người ta thường bóp muối với cái da gà thôi, nhưng mà mình bóp muối ở đây. Có thể bóp với gừng cũng được nhé. Để tẩy cái mùi hôi. Có thể dùng rượu cũng được. Thực ra tôi thấy là nếu mà khi mà mình nấu lên thì thực ra nó không có mùi hôi đâu, trừ anh em là tinh lắm thì sẽ nghỉ đấy. Rồi, việc tiếp theo là chúng ta sẽ tiến hành là mình sẽ gọi là hấp gà khoảng 10 phút nha anh em. Rồi đây, cái này mình sẽ hấp kiểu là hấp khô khô nhé, chứ không hấp kiểu hấp nước nha anh em. Hấp khô như nào thì đơn giản thôi. Anh em cho sả này, đây là một củ sả. Đó. Chúng ta cho thêm lá chanh. Lá chanh này. Đó. Đây thì mình cho thêm một ít, cái này mình sẽ cho lên trên.
Đấy, chúng ta sẽ cho gà vào này. Mình sẽ cho một ít mắc khén nhé. Cái mắc khén này. Đó. Đây. Cái mắc khén này thì mình sẽ đập dập và mình sẽ rắc lên trên nha anh em. Đó, mình sẽ cho một ít mắc khén này. Rồi, mình sẽ đập dập cái này. Rồi, đây cái mắc khén sau khi mình đập dập này. Mình sẽ cho thêm một chút gừng nha anh em. Rồi, mình sẽ thêm một chút nước ở dưới này. Mình sẽ hấp cái này nhỏ lửa thôi anh em nhé, để cho nó chín liu riu thôi. Đó, kiểu như mình hấp thôi anh ạ, đừng để lửa to quá, gà nó sẽ bị nát và hơi nẫu. Đấy, để cho nó sôi rồi. Tại vì cái gà này nó là gà, cũng không phải là gà ta ấy, cái thời gian chín nó không phải là quá là lâu anh ạ. Mình nấu chỉ khoảng 5 phút nó cũng đã chín rồi. Và cái thịt này chúng ta chỉ cần để cho nó ngấm gia vị, sau đó chúng ta sẽ tiến hành xé thôi mà. Rồi, sau khoảng 10 phút mình sẽ tắt bếp này. Đó, nó bốc khói rất là thơm rồi anh ạ. Rồi, thực ra mình cũng không cần phải chín quá đâu anh ạ. Anh em chỉ cần nó hơi chín tới là mình có thể, bây giờ mình sẽ tiến hành vớt ra, chúng ta xé nhé. Rồi, anh em vớt ra này. Đó, sẽ có cái lông gì đây, kinh quá. Đó, đó, đó. Mình sẽ giữ lại cái nước dùng này để tí nữa chúng ta sẽ tiến hành là chúng ta xêm gà nhá. Rồi bây giờ công việc tiếp theo là mình sẽ xé nhỏ cái gà này ra. Cái này thì đơn giản. Nóng quá. Đó, anh em xé nhỏ này ra này.